Đây là bộ phim duy nhất được kiểm duyệt lỏng lẻo ở Hàn Quốc, nhưng đã bị cắt đi 51 phút mới có thể ra rạp, vì đây là một phim hạn chế, rất nhạy cảm. Vì phim đã tiết lộ sự thật về thủ đoạn liên kết giữa tài phiệt, chính trị gia và xã hội đen. Khi phim vừa ra mắt, đã làm rung chuyển tư tưởng của vô số người. Cùng với độ nóng của dư luận tăng lên, phim suýt bị cắt và gỡ bỏ lần thứ hai. Vì thế, nó được ca ngợi là bộ phim thực tế táo bạo nhất của Hàn Quốc. Không nói nhiều, hãy xem ngay. Lúc đó, đúng vào dịp bầu cử tổng thống, một ông trùm băng đảng địa phương đã công khai tố cáo tổng thống sắp nhậm chức nhận hối lộ bất hợp pháp, thậm chí lạm dụng quyền lực để ép vay 3 tỷ đô làm quỹ tranh cử. Còn để ngăn sự thật bị phơi bày, họ không ngại chặt đứt tay để uy hiếp, đe dọa. Cảnh tượng này ngay lập tức gây tranh cãi khắp nơi. Jang Bin-gu liền lên tiếng phản hồi, cam đoan bằng sự nghiệp của mình, chuyện này chưa bao giờ xảy ra. Ông còn tuyên bố rằng đối thủ tranh cử đang cố ý bôi nhọ ông. Vì thế mà sự việc đã được dập tắt dễ dàng. Và lý do ông có thể đối phó dễ dàng như vậy là vì 3 năm trước, cả hệ thống của Hàn Quốc đã nằm dưới sự kiểm soát của 3 người. Kẻ đứng sau chính là tập đoàn tài phiệt lớn nhất Hàn Quốc, Mirai Motors. Cũng nhờ vào sự hỗ trợ tài chính mạnh mẽ mà tỷ lệ ủng hộ của Jang Bin-gu liên tục tăng cao. Người thứ hai là Lee Kang-hee, tổng biên tập của Quốc gia Nhật báo. Ông chính là người dùng ngòi bút để dẫn dắt dư luận và thay đổi cục diện tình thế. Thậm chí, ông trùm băng đảng An Sang-gu cũng tự nguyện quy phục dưới trướng của ông. Chính nhờ có những nguồn lực cấp cao như vậy, An Sang-gu về sau mới có thể tung hoành trong cả giới đen và giới trắng. Giờ đây, ông ta đã thành công rửa sạch quá khứ và nắm giữ một nửa ngành giải trí Hàn Quốc. Mỗi khi có sự kiện nội bộ mời khách, ông ta đều tự giác mang những ngôi sao hàng đầu đến, làm nhân vật chính cho các bữa tiệc thác loạn. Tất cả những việc làm bẩn thỉu, khó khăn, ông ta đều gánh vác. Khi thế lực nội bộ ngày càng mạnh mẽ, sức ảnh hưởng cũng không thể ngăn cản. Ngược lại, ứng cử viên Kim lại đang gặp khó khăn. Muốn có được tỷ lệ ủng hộ cao hơn từ quần chúng, ông ta phải lôi kéo các phương tiện truyền thông chủ lưu về phe mình. Vì vậy, ông đã phơi bày toàn bộ sự việc về việc Jang Bin-gu lạm dụng quyền lực và tập đoàn Mirai Motors cho vay vô tội vạ, cố gắng tạo ra một làn sóng dư luận tiêu cực để đánh bại đối thủ. Nhưng Lee Kang-hee chỉ mỉm cười nhẹ, không nói một lời. Nhưng lúc này, ứng cử viên Kim không hề biết rằng ông cùng chủ tịch ô của tập đoàn Mirai và Jang Bin-gu đã sớm thành lập một liên minh gọi là người trong cuộc. Vì vậy, mọi nỗ lực của ông đều vô ích. Nhìn từ tình thế hoàn hảo hiện tại, việc Jang Bin-gu lên nắm quyền chỉ là vấn đề thời gian. Nhưng nếu điều đó xảy ra, điều đó có nghĩa là nhiều đối thủ chính trị sẽ bị hạ bệ. Trong số đó, không thể thiếu cả cục trưởng công tố viên của Nhà Xanh. Trước đây giữa hai người đã có mâu thuẫn. Vì vậy, ông ta chuẩn bị điều một công tố viên để điều tra kỹ vụ cho vay sai phạm nhằm giành thế chủ động. Vì thế, Woo Jang-hun được chọn. Do xuất thân từ cảnh sát, anh ta nhiều lần lập chiến công và được chuyển đến viện kiểm sát đặc biệt. Nhưng vì không có hậu thuẫn, chỉ tiêu thăng chức của anh ta liên tục bị cướp mất. Thấy vậy, cục trưởng Hoang nói, nếu có thể điều tra tội ác của Jang Bin-gu thì anh sẽ thăng 3 cấp liền. Đối mặt với cơ hội từ trên trời rơi xuống, Woo Jang-hun lập tức cúi người nhận nhiệm vụ. Tối hôm đó, Woo Jang-hun liền hành động. Dựa vào nguồn tin nội bộ, anh lập tức tìm thấy cựu giám đốc tài chính của tập đoàn Mirai và yêu cầu giao sổ sách của khoản vay sai phạm 3 tỷ đô. Đối mặt với công tố viên hung hãn, người đàn ông vội vàng lấy cớ đi vệ sinh để giảm bớt căng thẳng. Ai ngờ, hai tên lực lưỡng xuất hiện từ sau lưng và đánh ngất ông ta. Kẻ đứng sau chính là An Sang-gu. Để ngăn chặn sổ sách rơi vào tay kẻ khác, An Sang-gu quyết định hành động trước. Sao cái đinh lại bị lỏng ra? Đối mặt với hình phạt tra tấn khủng khiếp, ông ta vội vàng giao sổ sách ra. An Sang-gu nhận lấy sổ sách như một báu vật, nhưng ngay lập tức chọn cách giao nó cho đại ca thân tín của mình và đưa ra gợi ý hãy giữ bí mật tài liệu này. Chẳng lẽ không sợ Jang Bin-gu sẽ phản bội sau này sao? Tương lai còn có thể mở rộng lợi ích hơn nữa. An Sang-gu vừa đưa ra lời khuyên vừa tự đắc. Nhưng anh ta không biết mình đã chuốc lấy tai họa sát thân. Tối hôm đó, anh ta như thường lệ giao các nữ diễn viên cho buổi tiệc của ông trùm tài phiệt. Sau khi tiễn họ đi, anh định đứng dậy ra về. Ai ngờ thư ký của ông trùm nhân lúc đó đánh ngất anh bằng một viên gạch. Khi anh mở mắt ra thì phát hiện mình đã ở trong một kho lạnh. Thư ký lấy ra một máy ghi âm và bắt đầu phát lại đoạn ghi âm đêm đó. Sau đó không nói một lời, liền cưa đứt cánh tay của An Sang-gu và vứt anh ta vào bệnh viện tâm thần như rác rưởi, bắt anh phải uống một lượng thuốc tâm thần quá mức mỗi ngày. Nhưng để giữ mạng sống, An Sang-gu buộc phải giả điên giả dại và nhân cơ hội nhổ bỏ thuốc. Cho đến khi bệnh viện bất ngờ phá sản, anh mới may mắn trốn thoát, kéo lê cánh tay tàn tật, làm phục vụ trong hộp đêm. Mặc dù đã rơi vào hoàn cảnh như vậy, nhưng An Sang-gu biết rằng mình vẫn chưa thoát khỏi sự kiểm soát của ông trùm. Nhưng để trả thù, anh ta buộc phải chơi theo kế hoạch của họ. Với tình hình hiện tại,
chỉ dựa vào cuốn sổ kế toán trong tay thì chưa đủ để lật đổ họ. Vì vậy, anh ta tìm đến Eun Hee và lén đưa cô vào danh sách các nữ diễn viên tham dự buổi tiệc, chỉ để chụp lén sau khi buổi tiệc kết thúc. Sau đó, anh ta tìm đến người thân tín là chủ tịch Park và dùng hối lộ để tiếp cận giám đốc quỹ tranh cử của Jang Pin-gu, thâm nhập vào nội bộ, rồi đưa đồng hồ đeo tay có gắn camera vào, tặng cho Jang Pin-gu, đồng thời tiến hành quay lén. Về phía Gu Jang-hun, để nhanh chóng vượt qua trở ngại, anh đã nhắm mục tiêu vào giám đốc Seok, người đã bị ép quay về nước. Nhưng dù anh ta tra khảo thế nào, giám đốc Seok vẫn không khai ra bất kỳ ai. Hóa ra trước khi bị thẩm vấn, giám đốc Seok đã nhận được một đoạn video đe dọa hối lộ từ một người bí ẩn. Để bảo vệ danh dự và mạng sống của gia đình, cuối cùng ông ta chọn cách mang theo bí mật rời khỏi thế giới. Tuy nhiên, trước khi sự việc xảy ra, Lee Kang-hee đã biết trước kết quả và đã viết sẵn tin tức cho ngày hôm sau. Khi tờ báo được phát hành, lập tức biến sự việc cho vay trái phép của ứng viên tổng thống thành vấn đề về áp lực tư pháp và tra tấn. Gu Jang-hun cũng bị đẩy lên đầu sóng ngọn gió. Dưới áp lực của dư luận, văn phòng kiểm sát đã ra lệnh đình chỉ anh ta để điều tra. Từ đó, cuộc khủng hoảng cho vay trái phép cuối cùng cũng được giải quyết. Đồng thời, Gu Jang-hun không bao giờ ngờ rằng người khởi xướng, cục trưởng Hoang, với nguyên tắc không thắng được thì tham gia, lại đang cúi đầu quỵ lụy trước mặt trùm tài phiệt để giữ mình an toàn. Với tình hình hiện tại đã rõ ràng, mọi người lập tức cảm thấy vô cùng vui vẻ. Nhưng họ không biết rằng chiếc vòng cổ của Eun Hye đã âm thầm ghi lại toàn bộ những gì đang xảy ra. Ngay cả Jang Pin-gu cũng không thoát khỏi sự trừng phạt này. Sau bữa ăn, những cáo già thoải mái tận hưởng sự nuông chiều của các ngôi sao. Không ngờ chiếc vòng cổ lại bị ướt do một cuộc gọi bất ngờ. Sau khi kiểm tra, phát hiện nó đã hỏng. Giờ đây chỉ còn cách đặt hy vọng vào chiếc đồng hồ. Ngày hôm sau, Jang Pin-gu bị chủ tịch Park theo dõi và nhân cơ hội tráo đổi chiếc đồng hồ rồi lấy đi. Ai ngờ vừa bước ra khỏi phòng thay đồ, liền đụng phải Jang Pin-gu. Trùng hợp hơn, Lee Kang-hee cũng gọi điện đúng lúc này. Nói thẳng rằng danh tính của chủ tịch Park là giả. Cứ thế mà không ngoại lệ, chủ tịch Park cũng bị kéo vào căn phòng lạnh này, chuẩn bị chịu đựng tra tấn. Vì đã có bài học từ An Sang-gu, chủ tịch Park không còn chống cự nữa. Anh ta chủ động khai báo mọi thứ, và điều này cũng có nghĩa An Sang-gu đã thất bại trong việc báo thù. Để tránh mọi rắc rối sau này, tốt nhất là nhổ cỏ tận gốc An Sang-gu. Vì vậy, thư ký và nhóm người của anh ta đã đến chỗ ở của An Sang-gu. Sau khi bao vây anh thành công, họ chuẩn bị giết người diệt khẩu. Giờ đây An Sang-gu tàn phế, sức chiến đấu giảm sút, hoàn toàn không thể chống lại sự tàn ác của đối phương. Trong lúc nguy cấp, anh chỉ còn cách liều mạng nhảy lầu để thoát thân, nhưng cuối cùng vẫn không thể thành công, mạng sống treo lơ lửng. Tuy nhiên, vào thời điểm quan trọng, Gu Jang-hun lại bất ngờ xuất hiện cứu anh ta. Hóa ra Gu Jang-hun chưa bao giờ ngừng điều tra vụ án. Trái lại, chính sự xuất hiện của An Sang-gu đã trở thành manh mối quan trọng để phá vỡ nút thắt của vụ án. Sau khi hai bên thương lượng, việc lật đổ những người trong cuộc đã trở thành mục tiêu chung. Vì vậy hai bên đã đạt được thỏa thuận thành công. Ngược lại, Jang Pin-gu khi biết thuộc hạ thất bại thì vô cùng tức giận. Anh ta cảnh báo Lee Kang-hee nhanh chóng nghĩ cách giải quyết hậu quả. Nếu không, tất cả mọi người sẽ cùng tiêu đời. Để đảm bảo an toàn cho An Sang-gu, Gu Jang-hun đã ngay trong đêm đưa anh ta về quê ẩn náu. Cùng với lòng tin ngày càng tăng, An Sang-gu cuối cùng đã tiết lộ toàn bộ bằng chứng phạm tội của các quan chức. Nhưng không ngờ rằng, để có thể lật đổ những người trong cuộc, Gu Jang-hun lại yêu cầu anh ta ra làm chứng. Điều này có nghĩa là anh ta sẽ phải đối mặt với án tù. Mặc dù do dự nhiều lần, nhưng để không phải sống cuộc sống lén lút nữa, anh ta đã quyết định thỏa hiệp. Vào ngày họp báo, anh ta đã công khai mọi bí mật phía sau. Kết thúc sự việc, không ngoài dự đoán, An Sang-gu đã bị tống giam ngay trong ngày hôm đó. Xét tình hình hiện tại, xử lý dư luận là sở trường của Lee Kang-hee. Vì thế những người trong cuộc chia thành ba ngả. Jang Pin-gu công khai thanh minh, chủ tịch Ô giả vờ bệnh nặng phải nhập viện. Mọi việc đều được sắp xếp trật tự. Không ngờ rằng sáng hôm sau, An Sang-gu lại thấy tin tức bôi nhọ mình trong tù. Họ tuyên bố rằng An Sang-gu có thân phận là ông trùm xã hội đen. Nhiều nghệ sĩ đã từng bị anh ta bạo hành, thậm chí có người tự tử vì nhục nhã. Những lời nói của anh ta đều không được tin tưởng. Nhưng thủ đoạn của Lee Kang-hee không dừng lại ở đó. Để hạ bệ Gu Jang-hun, anh ta nhanh chóng chuyển một khoản tiền lớn về cho cha Gu ở quê. Sau đó tạo ra hình ảnh giả về việc Gu nhận hối lộ. Khi dư luận lan rộng, cuối cùng Gu Jang-hun bị buộc phải từ chức. Nhưng đến giờ phút này, tình thế đã hoàn toàn bị những người trong cuộc đảo ngược. Toàn bộ nỗ lực của An và Gu đều trở thành vô ích. Nhưng lúc này những người trong cuộc lại không hề nghĩ tới, An Sang-gu vẫn còn một kế hoạch dự phòng. Ngay khi đang bị áp giải, anh ta đã nhờ một thuộc hạ bí mật lẻn vào xe tù, tháo dây trói cho mình, sau đó tạo ra hỗn loạn, tận dụng cơ hội trốn thoát khỏi sự kiểm soát. Việc đầu tiên sau khi ra ngoài là tìm kiếm chủ tịch Park và tra hỏi nguyên nhân cái chết của Eun Hee từ miệng ông ta. Ngay sau đó, anh ta mang theo rìu tìm đến cáo giả để trả thù.
Dù ông ta đã tiết lộ những bí mật để cầu xin tha thứ, nhưng vẫn bị An Sang-gu phẫn nộ chém đứt một cánh tay. Để giải tỏa mối hận trong lòng, anh ta cũng tranh thủ để lại toàn bộ ghi âm. Nhưng đối với Gu Jang-hun, người rất am hiểu luật pháp, lời khai dưới sự đe dọa đến tính mạng thì không có giá trị pháp lý. Vì vậy, sau khi chuyển giao ghi âm, An Sang-gu quyết định đến đồn cảnh sát để đầu thú. Nhưng không ai ngờ được, Gu Jang-hun ngay lập tức cầm lấy ghi âm, đưa cho Lee Kang-hee để thể hiện lòng trung thành. Sau một thời gian tiếp xúc, anh ta đã vượt qua bài kiểm tra của Lee Kang-hee, và từ đó, đội ngũ của những người trong cuộc ngày càng mạnh mẽ. Cuối cùng, Jang Pin-gu cũng với sức mạnh áp đảo, giành chiến thắng trong cuộc bầu cử. Nhưng điều mà không ai ngờ tới là, ngay trong ngày công bố kết quả bầu cử, tất cả điện thoại di động của mọi người đồng loạt nhận được cùng một tin nhắn video. Nội dung chính là bữa tiệc sa đọa của Gu Jang-hun. Vào đêm anh ta gia nhập nhóm người trong cuộc. Hóa ra từ lần gặp đầu tiên, trong món quà tặng, anh ta đã bí mật cài đặt camera siêu nhỏ. An và Gu hiểu rõ, nếu cứ mãi là người ngoài cuộc, họ sẽ không bao giờ đánh bại được người trong cuộc. Vì vậy chỉ có cách trở thành họ mới có thể triệt để hủy diệt họ từ gốc rễ. Và tất cả điều này chính là phương thức trả thù cuối cùng của An Sang-gu. Trong buổi họp báo lần này, Gu Jang-hun không ngại tự hủy hoại sự nghiệp, tự mình đứng ra làm nhân chứng tố giác, vạch trần từng tội lỗi của người trong cuộc. Và những quan chức, kẻ quyền thế trước đây đều mất hết hào quang. Từng người một bị bắt vào tù, ngay cả tên thư ký cũng không thoát khỏi tay An Sang-gu và chết trong biển lửa. Chán nản với cuộc sống quan trường đầy mưu mô, Gu Jang-hun cũng hoàn toàn rời bỏ chính trị và thành lập một tổ chức trợ giúp pháp lý. Một năm sau An Sang-gu được tự do, hai người bạn cũ đều bắt đầu cuộc sống mà họ mong muốn. Ở đoạn kết phim, Lee Kang-hee dù đang ngồi tù vẫn không từ bỏ dã tâm và bí mật lên kế hoạch trở lại, bởi vì trong thế giới của ông ta coi người dân như những kẻ mau quên, không biết tự suy nghĩ độc lập, chỉ biết chạy theo những thứ nóng hổi như lũ chó.